Truy Bắc từ một thành phố ít người biết đến để trở thành một thành phố nổi tiếng nhờ món thịt nướng. Vì sao nơi đây có thể hot đến như vậy chỉ vì một món thịt nướng đơn thuần? Chính quyền ở đây còn tận dụng cơ hội này để đưa ra một chuyến tàu cao tốc mang tên thịt nướng Truy Bắc. Thậm chí du khách đến với Truy Bắc sau khi mua vé tàu đó thì có thể đổi những vé tham quan miễn phí tại những địa điểm du lịch tại Truy Bắc. Khi lên tàu còn được chính quyền tặng quà. Những thành ý và hiếu khách của người Sơn Đông đã vực dậy ngành du lịch của một thành phố từng bị lãng quên. Quảng bá thành công cho du lịch của thành phố mình. Truy Bắc, nơi từng được đánh giá rất thấp nếu người ta lựa chọn đi du lịch, thì bây giờ được nổi lên trên mạng Internet. Không chỉ là món thịt nướng, Sơn Đông còn là nơi sản sinh ra văn hóa Tề quốc, cố đô của nước Tề, cũng được mệnh danh là La Mã cổ đại của phương Đông, nơi khai sinh ra bóng đá thế giới. Vậy Truy Bắc là thành phố như thế nào? Có những phong cảnh độc đáo nào? Chính quyền ở đây đã làm gì để thúc đẩy du lịch địa phương? Trong video ngày hôm nay cùng Tiểu Trần khám phá Trung Quốc tìm hiểu về Truy Bắc, thành phố lịch sử văn hóa sâu sắc của tỉnh Sơn Đông. Truy Bắc là cố đô của nước Tề, được đặt tên theo tên kết hợp giữa Truy Xuyên và Bắc Sơn. Nằm ở vị trí trung tâm của tỉnh Sơn Đông Trung Quốc, nằm giáp với Tế Nam tỉnh lỵ của tỉnh Sơn Đông, là một thành phố lịch sử văn hóa. Truy Bắc có 5 quận và 3 huyện, dân số khoảng 4,7 triệu người, nền kinh tế đạt hơn 440 tỷ tệ, tương đương khoảng 60 tỷ đô. Trong những năm trước đây với tài nguyên dầu mỏ, khí đốt tự nhiên và than đá phong phú, Truy Bắc đã trở thành một trong những thành phố công nghiệp quan trọng của Trung Quốc. Nếu đến với thành phố lịch sử nghìn năm này thì đầu tiên phải đến với trấn cổ công nghiệp được phát triển từ thời Minh Thanh, Châu Thôn. Hoàng đế nhà Thanh là Càn Long thường xuyên đến thăm phía Nam và đi qua đây, và danh hiệu thiên hạ đệ nhất thôn ở đây cũng do Càn Long trao tặng. Mặc dù Châu Thôn ngày nay đã trở thành một đơn vị cấp quận của Truy Bắc, nhưng đến với cổ thành Châu Thôn bạn vẫn có thể nhìn thấy được những kiến trúc có lịch sử cả mấy trăm năm vẫn không thay đổi. Nhiều cửa hàng đặc trưng về cơ bản vẫn giữ được hình dáng ban đầu, để lại một trang sử cho thành phố Truy Bắc, kể về quá khứ của Truy Bắc. Thành cổ Châu Thôn cũng là nơi sinh ra văn hóa thương nghiệp của Sơn Đông, tinh thần kinh doanh trung thực, cởi mở và khoan dung của Nho giáo được kế thừa ở đây. Sau khi hiểu được những câu chuyện thương nghiệp của Truy Bắc, thì hãy đến quận Lâm Truy phía đông Truy Bắc để cảm nhận bối cảnh lịch sử của nước Tề ngày xưa. Để hiểu được lịch sử của một thành phố, địa điểm bắt buộc phải đến là bảo tàng. Và bảo tàng văn hóa Tề mô tả rất rõ ràng từ trong ra ngoài của thủ đô nước Tề trong vòng 800 năm thăng trầm của lịch sử. Và cái tên Lâm Truy của quận này cũng chính là cái tên thủ đô của nước Tề ngày xưa. Bên cạnh đó bảo tàng bóng đá cũng là một địa điểm thú vị ở Truy Bắc. Bóng đá được xuất phát từ Trung Quốc, điều này đã được FIFA công nhận vào năm 2004. Sẽ có nhiều ý kiến cho rằng còn có những nền văn minh khác đã chơi bóng đá trước Trung Quốc, nhưng trên thực tế, những nền văn minh đó dù chơi bóng trước đi chăng nữa nhưng nó không được lưu truyền và công nhận là nơi phát nguyên của bóng đá. Người ta phát hiện ra từ 2.400 năm trước tại nước Tề đã có người chơi bộ môn giống với đá bóng hiện tại gọi là thúc cúc, và từ từ bộ môn này được truyền đến phương Tây qua những người Ả Rập và dần dần phát triển thành bóng đá hiện đại như ngày nay. Thúc cúc đã từng là một phần của các bài tập huấn luyện trong quân đội của nhà Hán, sau này đến thời Đường Tống thì có nhiều sự phát triển hơn. Có sự khác biệt lớn giữa khung thành thúc cúc với bóng đá hiện đại, có một lỗ trên khung thành của thúc cúc, người chơi phải đưa trái bóng vào lỗ đó thì mới được tính điểm. Hơn nữa bóng trong quá trình chơi không được phép chạm xuống đất. Hai đội chỉ có một người được phép sút bóng vào khung thành, những cầu thủ khác chỉ có tác dụng giữ bóng cho cầu thủ đó. Đến đây không chỉ cảm nhận được sự phát triển của bóng đá Trung Quốc cổ đại mà còn cảm nhận được lịch sử phát triển của bóng đá thế giới. Nơi đây có những chiếc áo với nhiều chữ ký của các cầu thủ nổi tiếng, quý nhất là chiếc áo đội vô địch World Cup 2002 Brazil và chiếc áo của Messi. Cùng với bảo tàng văn hóa Tề và bảo tàng bóng đá thì xung quanh đó còn có nhiều bảo tàng khác tạo nên một quần thể bảo tàng đông bậc nhất Trung Quốc. Cùng với công viên Hồ Thái Công tạo thành một cảnh quan thống nhất tại quận Lâm Truy. Khương Thái Công hay Khương Tử Nha được khắc một bức tượng tại đây. Ông là người khai quốc công thần của nhà Chu và cũng là quân chủ khai lập nước Tề tồn tại tới 800 năm. Vinh quang của lịch sử được lồng ghép với cảnh quan thiên nhiên để trở thành một địa điểm du lịch văn hóa tại Truy Bắc. Nếu muốn chiêm ngưỡng vẻ đẹp núi rừng Truy Bắc có thể đến với công viên rừng quốc gia Nguyên Sơn. Nó không những là một lá phổi cung cấp oxy cho thành phố mà nơi đây còn là nơi xây dựng Trường Thành sớm nhất Trung Quốc. Trường Thành của nước Tề được mệnh danh là cha đẻ của vạn lý Trường Thành. Câu chuyện Mạnh Khương nữ khóc trên Trường Thành cũng được cho là dựa trên Trường Thành của nước Tề. Nơi đây vẫn bảo tồn tốt những chiến trường của nước Tề và nước Lỗ với hàng nghìn năm lịch sử phát triển. Trường Thành nước Tề dài tới 618 km, nối từ sông Hoàng Hà tới với biển Hoàng Hải. Truy Bắc là quê hương của Bồ Tùng Linh, nơi ở của Bồ Tùng Linh nằm ở quận Truy Xuyên của Truy Bắc. Đây là một tòa nhà sân vườn theo phong cách của triều đại Minh Thanh. Khi nhắc đến Bồ Tùng Linh thì những câu chuyện liêu trai chí dị chắc chắn sẽ hiện lên trong đầu của nhiều người. Liêu trai chí dị cũng được coi là một đỉnh cao trong thể loại truyện ngắn Trung Quốc.
Nằm trong quần thể nhà tưởng niệm Bồ Tùng Linh, đến đây bạn sẽ cảm nhận được sự thoải mái với cây cối và đình lầu, tránh được sự hối hả của thành phố, và hơn nữa là cảm nhận được cuộc sống của thế hệ nhà văn xuất sắc của Trung Hoa. Với sự cạn kiệt của tài nguyên thiên nhiên và sự chuyển đổi của các ngành công nghiệp truyền thống, Truy Bắc phải đối mặt với những thách thức ngày càng tăng. Để chuyển đổi từ một thành phố công nghiệp cấp thấp, thành phố đã quy hoạch một khu phát triển mới. Phố tài chính gồm hàng chục tòa nhà cao tầng này đang hình thành nên một trung tâm tài chính trong tương lai, thúc đẩy sự phát triển và chuyển đổi nâng cấp công nghiệp của thành phố. Trở lại vấn đề ở đầu video, tại sao thịt nướng ở Truy Bắc lại trở nên nổi tiếng đến như vậy? Thực tế ở Trung Quốc, những thành phố làm được đồ nướng ngon thì phải nói là quá nhiều khi còn ngon hơn ở đây. Nhiều người cũng sẽ nghĩ rằng cũng chỉ là do truyền thông tạo nên, nhưng điểm mấu chốt vẫn là đến từ sự trung thực của người dân Truy Bắc. Sau khi Truy Bắc nổi tiếng lên, một blogger chống gian lận đã tới đây, anh ấy nghĩ rằng sẽ không bao giờ phải chịu thua một thành phố nhỏ như Truy Bắc. Khi tới đây, blogger này cầm theo một chiếc cân điện tử tới một ngôi chợ địa phương, vào 10 cửa hàng bất kỳ với đủ chủng loại hàng hóa. Kết quả anh ấy không phát hiện ra một cửa hàng nào cân thiếu, tất cả đều đầy đủ, không thiếu một chút nào. Cũng có thể nói để lấy được hình ảnh tốt trong mắt khách du lịch, người dân Truy Bắc tất cả đều hành động. Đặc biệt là Truy Bắc khai thông một tuyến tàu mang tên thịt nướng Truy Bắc, nhanh nhất chỉ mất 40 phút có thể từ tỉnh lỵ Tế Nam là đến Truy Bắc. Sau khi du khách lên tàu, một quả táo giá 3.000 đồng hay những đồ ăn nhẹ đặc sản của địa phương đều được phát miễn phí. Chính đích thân Cục trưởng Sở Văn hóa Du lịch địa phương lên tàu tặng quà, những người lên tàu còn được tặng những vé tham quan miễn phí với chủ đề thịt nướng. Sau khi xuống ga tàu cao tốc, những tình nguyện viên thịt nướng sẽ giúp khách du lịch chuyển tiếp tới những xe buýt thịt nướng để tới những quán thịt nướng nổi tiếng ở trong thành phố. Có 38 homestay giảm nửa giá cho nhóm sinh viên đại học đến đây ăn thịt nướng. Nếu sau khi ăn xong thịt nướng, muốn ở lại Truy Bắc tìm việc, thì trong thời gian tìm việc sẽ được cung cấp chỗ ở miễn phí. Ngoài ra, những chủ nhà hàng thịt nướng ở đây cũng rất có tâm, thậm chí có một quản lý nhà hàng cầm chiếc loa lớn để xua đuổi khách hàng, lý do là vì số lượng người xếp hàng quá đông, gợi ý cho mọi người đến những cửa hàng khác ăn, không muốn cho khách hàng phải xếp hàng chờ lâu, điều này càng làm tăng ấn tượng tốt cho du khách. Điều quan trọng hơn là sự hỗ trợ của người dân Truy Bắc, khi thấy khách du lịch từ nơi khác đổ xô đến, người dân địa phương nhanh chóng phát hiện ra. Bình thường cũng rất thích ăn món thịt nướng đó, nhưng nếu thấy quán quá đông đúc và không đủ chỗ ngồi, người dân địa phương sẽ nhường cho khách du lịch. Những ưu ái dành cho khách du lịch như thế này cũng mang lại một lợi ích to lớn cho thành phố, những ngành kinh doanh liên quan sẽ được ăn theo rất nhiều. Lễ hội thịt nướng cũng được tổ chức và còn mời cả ca sĩ về hát phục vụ khách du lịch. Sự hiếu khách và lễ độ của người Truy Bắc đã có một nền tảng vững chắc. Hàng ngàn năm trước, văn hóa nho học đã thấm nhuần trong tư tưởng người Sơn Đông. Nơi là thủ đô của nước Tề thì những lễ độ của nho học lại càng sâu sắc hơn. Nơi đây trở thành trung tâm văn hóa giáo dục của phương Đông trong thời kỳ chiến quốc. Cuốn sách Đệ tử Quy nói về phép tắc con người chính là ở Truy Bắc. Mạnh Tử hiền triết vĩ đại của Á Đông cũng là sinh ra ở Truy Bắc, và còn nhiều người nổi tiếng khác trong nho gia sinh ra tại Truy Bắc. Thịt nướng Truy Bắc đã trở thành một nét văn hóa đặc trưng của địa phương, kỳ vọng sẽ là một tấm danh thiếp mới thu hút khách du lịch và nhà đầu tư, giúp thành phố này chuyển đổi từ công nghiệp cấp thấp trở nên thịnh vượng hơn. Tuy không phải ở đâu của Trung Quốc cũng hiếu khách như thế này, nhưng những gì mà chính quyền và người dân tại đây đã làm để vực dậy kinh tế địa phương thực sự đáng để học hỏi. Từ hàng ngàn năm trước, con người đã phát triển mạnh mẽ tại đây, tạo nên một vùng đất văn hóa Tề quốc. Từ thành phố công nghiệp cấp thấp đang bị lãng quên dần, họ đã lấy một món ẩm thực để vực dậy lại kinh tế cả thành phố. Với những chuyển đổi này sẽ mang theo những kỳ vọng cho sự phát triển của tương lai của Truy Bắc. Đây là Tiểu Trần khám phá Trung Quốc, chuyên tìm hiểu về các vấn đề Trung Hoa. Hãy đăng ký kênh để xem những video thú vị nhất về đất nước rộng lớn này.